Quý vị đang đến với chương trình Điểm tin quốc tế phát sóng vào ngày 13 tháng 10. Thưa quý vị, những ngày gần đây thì eo biển Đài Loan chứng kiến sự gia tăng căng thẳng mạnh mẽ. Một mặt Trung Quốc cử hàng trăm máy bay quân sự uy hiếp hòn đảo, mặt khác lãnh đạo hai bên liên tục công kích nhau. Đáng chú ý, một vị tướng Mỹ mới đây đưa ra một cảnh báo đáng sợ dành cho Trung Quốc. Còn khí tài đầy uy lực mà Bắc Kinh vừa hé lộ có sức mạnh như thế nào? Nội dung chi tiết sẽ có trong điểm nóng của FBNC. Xin mời quý vị cùng theo dõi. Mỹ cần tăng sức ép với Trung Quốc để nước này nhận ra họ có thể mất tất cả nếu tấn công Đài Loan. Đó là lời cảnh báo của Đại tá Mỹ về hưu Grant Newsham, được tờ Newsweek dẫn lời ngày 12 tháng 10 cho biết. Vốn từng làm sĩ quan liên lạc cho Thủy quân lục chiến Mỹ, ông kêu gọi Washington thể hiện rõ quyết tâm sẵn sàng can thiệp, thậm chí phát động chiến tranh hạt nhân nếu mai này Đài Loan bị tấn công. Tuyên bố được ông Newsham đưa ra trong bối cảnh quân đội Trung Quốc gần đây liên tục gia tăng sức ép quân sự lên Đài Loan. Ngoài các chuyến bay áp sát với số lượng phi cơ cao kỷ lục, quân đội Trung Quốc còn tiến hành nhiều cuộc diễn tập đổ bộ đánh chiếm bờ biển ở các khu vực gần hòn đảo. Cũng nói về các cuộc tập trận này, Reuters ngày 13 tháng 10 đưa tin, Bắc Kinh khẳng định chúng diễn ra là nhắm vào các lực lượng đang thúc đẩy độc lập cho Đài Loan. Đồng thời, đây còn là một động thái chính đáng nhằm bảo vệ hòa bình và ổn định đất nước. Chưa hết, Văn phòng các vấn đề Đài Loan thuộc Quốc vụ viện Trung Quốc nhấn mạnh, cuộc tập trận cách hòn đảo 300 km vừa qua là lời răn đe đối với các thế lực bên ngoài đang cố nhúng mũi vào vấn đề nội bộ Trung Quốc. Phát biểu tại Bắc Kinh, người phát ngôn văn phòng của các vấn đề Đài Loan của Trung Quốc, Ma Xiaowang, nguyên nhân của những căng thẳng gần đây là do Đảng Dân Chủ Tiến Bộ thông đồng với các thế lực bên ngoài và khiêu khích nhằm đòi độc lập cho Đài Loan. Ông Ma tuyên bố, việc các quan chức của DPP thổi phồng cái gọi là mối đe dọa quân sự từ Trung Quốc là nhằm đảo ngược hoàn toàn giữa đúng, sai và là một cáo buộc vô cớ. Cùng với những răn đe đánh thép, Trung Quốc còn đang phát triển loại tàu chiến không người lái USV tại cơ sở thử nghiệm bí mật trên bờ biển tỉnh Liêu Ninh. Và theo phân tích thì đó là loại USV mới có độ choán nước khoảng 20 tấn và tầm hoạt động lên đến 500 hải lý, khoảng hơn 900 km. Không chỉ vậy, dòng USV này còn có thể mang theo nhiều loại vũ khí. Phía trước tàu được trang bị một pháo 30mm điều khiển từ xa, hệ thống các ống phóng ngư lôi và ống phóng tên lửa thẳng đứng cho phép khai hỏa tên lửa đối không và tên lửa đối hạm. Như vậy, đây là loại USV có khả năng tác chiến đa nhiệm, trinh sát, săn tàu ngầm, tấn công máy bay lẫn tàu chiến, theo chuyên trang USNI cho biết. Giới phân tích còn nhắc lại, trước đây đã xuất hiện nhiều thông tin tình báo khẳng định Trung Quốc đã sao chép dòng USV mang tên Sea Hunter của Mỹ. Đây là loại USV chuyên săn ngầm với nhiều cảm biến, công nghệ chuyên dụng để phát hiện, theo dõi tàu ngầm. Điều này càng làm nổi bật việc các cường quốc đẩy mạnh không ngừng phát triển dòng USV và khiến nhiều chuyên gia lo ngại sức mạnh quân sự Trung Quốc ngày càng áp đảo Đài Loan. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những điểm nóng thế giới trong bản tin tiếp theo. Còn diễn biến chính trường và thương trường các nước ra sao? Xin đừng vội chuyển kênh. Hãy cùng chúng tôi cập nhật các thông tin nóng nhất trong phần điểm tin nhanh ngay sau đây. Thưa quý vị, Đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV vừa giới thiệu loại máy bay không người lái UAV vũ trang mới có thể dùng như vũ khí chiến tranh phối hợp với các loại UAV khác để thực hiện nhiệm vụ do thám và tấn công. Đài CCTV cho rằng sức mạnh đáng gờm của nhóm UAV tấn công của Trung Quốc sẽ biến những cảnh chiến đấu như phim trở thành hiện thực. Trang Newsmax TV vừa tiết lộ trong quá khứ, Đài Loan từng phát triển vũ khí hạt nhân và vũ khí hủy diệt hàng loạt, nhất là sau khi Trung Quốc thử thành công bom hạt nhân vào năm 1964. Theo đó, Đài Bắc đã đẩy nhanh chương trình hạt nhân và vũ khí cho đến những năm 1980. Tuy nhiên, sau đó trước áp lực của phương Tây, Đài Loan phải ngừng lại. Theo tờ The Telegraph, giới chuyên gia cho rằng nhà lãnh đạo Trung Quốc đang ra sức khơi dậy vấn đề Đài Loan để đánh lạc hướng dư luận khỏi những cuộc khủng hoảng của đất nước. Mục đích đằng sau là để Chủ tịch Tập Cận Bình củng cố vị trí quyền lực của mình, và động cơ này được cho là tương tự với ý chí mà Tổng thống Nga Vladimir Putin đã nung nấu khi quyết chiếm bán đảo Crimea vào năm 2014. Mặt khác, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên vừa khẳng định Đài Loan với tư cách là một tỉnh của Trung Quốc không đủ tiêu chuẩn để gia nhập Liên Hiệp Quốc. Ông Triệu nói rằng Liên Hiệp Quốc là một tổ chức quốc tế liên chính phủ, bao gồm các quốc gia có chủ quyền, và Nghị quyết 2758 đã giải quyết vấn đề đại diện của Trung Quốc tại tổ chức này.
Liên quan đến tai nạn của tàu ngầm Mỹ USS Connecticut trên Biển Đông, cư dân mạng và truyền thông Trung Quốc đang đặt ra hàng loạt giả thiết khác nhau. Nổi bật là nhiều người Trung Quốc lan truyền tin đồn tàu ngầm Mỹ đâm trúng lồng nuôi cá đụ vàng, khiến 25 tấn cá trị giá 62 triệu đô la Mỹ đã bị thất thoát. Dù vậy, chuyên gia Trung Quốc đã bác bỏ giả thuyết này vì không hợp lý. Ở một diễn biến khác, trong một cuộc phỏng vấn vào hôm thứ Hai 11 tháng 10, cựu Ngoại trưởng kiêm ứng cử viên Tổng thống Hillary Clinton đã giải thích những lo ngại khiến cho bà tiếp tục tham gia vào các lĩnh vực công. Bà nói, tôi thực sự cảm thấy nền dân chủ của chúng ta đang bị đe dọa, có nhiều lý do thể hiện qua các cuộc biểu tình, qua những bài đăng ở trên Facebook. Tôi thực sự lo lắng về những gì đang xảy ra tại Mỹ và trên toàn thế giới. Mới đây, Liên minh châu Âu EU cho biết Chủ tịch khối này, ông Charles Michel, có kế hoạch hội đàm với Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình vào ngày 15 tháng 10 tới nhằm tìm giải pháp tái cân bằng cán cân thương mại EU-Trung Quốc trong bối cảnh dịch Covid-19 và các căng thẳng địa chính trị toàn cầu. Hiện tại thì mối quan hệ EU-Trung Quốc đang ở mức thấp nhất trong nhiều thập kỷ qua. Theo hãng thông tấn TASS, hạm đội Nga đã tiến hành tổng cộng 10 lần phóng tên lửa ngoài khơi bờ biển phía Tây của Nhật vào hôm 11 tháng 10. Một ngày sau đó, Thủ tướng Nhật Fumio Kishida khẳng định chủ quyền của Nhật Bản mở rộng đến các đảo phía Nam Kuril, một bình luận vấp phải sự phản đối của Điện Kremlin. Tiếp tục chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác. Quý vị thân mến, cùng với cơn sốt toàn cầu của bộ phim ăn khách Squid Game hay trò chơi con mực của Hàn Quốc, trên thế giới có thêm nhiều người mong muốn cải thiện khả năng ngoại ngữ tiếng Hàn. Theo Reuters, điều này cho thấy sự ảnh hưởng ngày càng lớn của văn hóa Hàn Quốc, từ giải trí đến các sản phẩm làm đẹp. Cập nhật về thảm kịch lũ lụt và sạt lở ở tỉnh Sơn Tây, Trung Quốc, tính đến ngày 12 tháng 10 thì giới chức báo cáo có 15 người thiệt mạng, 3 người khác mất tích. Các di tích lịch sử cũng chìm trong dòng nước lũ, bao gồm điểm du lịch nổi tiếng nhất Sơn Tây là thành cổ Bình Giao. Trong khi đó, Trung Quốc đang lên kế hoạch xét nghiệm mẫu máu hàng vạn cư dân thành phố Vũ Hán để truy tìm nguồn gốc Covid-19. Theo CNN dẫn lời một quan chức Trung Quốc cho biết, động thái này diễn ra sau khi quốc tế kêu gọi Bắc Kinh cần minh bạch hơn về nguồn gốc dịch bệnh. Thưa quý vị, tại Hồng Kông, trường học và cơ quan chính quyền đồng loạt đóng cửa hôm nay do bão Kompassu rất mạnh đang tiến về thành phố, gây mưa to gió lớn. Toàn đặc khu đã chuyển sang trạng thái đóng cửa trú ẩn. Đến trưa nay, Hồng Kông chứng kiến ngập lụt nhẹ ở các vùng trũng, nhiều người bị thương và một người chết. Cũng tại khu vực châu Á, đến cuối ngày 12 tháng 10, giới chức Philippines cho biết ít nhất 11 người chết và 7 người khác mất tích trong đợt mưa lũ lớn do ảnh hưởng của bão Kompassu, kéo theo ngập lụt và lở đất. Cơn bão càn quét đảo Luzon của Philippines từ hồi đầu tuần khiến gần 16.000 người sơ tán. Trong một diễn biến khác, một trận cháy kinh hoàng vừa bùng phát vào thứ Hai 11 tháng 10 tại một nhà kho ở Santiago, Chile, khiến cho một người thiệt mạng. Trận cháy lớn đến nỗi phải huy động khoảng 350 nhân viên cứu hỏa từ nhiều khu vực lân cận, cùng đến nhà kho để dập lửa và sơ tán người dân xung quanh. Theo Reuters, mới đây, Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte cho biết công chúa Catharina Amalia được phép kết hôn với người đồng giới hoặc với người thuộc bất cứ giới tính nào mà không cần phải từ bỏ quyền kế vị ngai vàng. Tuyên bố được đưa ra sau khi một vài cuốn sách xuất bản gần đây nói rằng Hà Lan cấm các cuộc hôn nhân đồng giới trong hoàng gia. Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban châu Âu von der Leyen vừa cho biết Liên minh châu Âu EU đã cam kết sẽ cung cấp gói viện trợ trị giá 1 tỷ euro, tương đương 1,15 tỷ đô la cho Afghanistan để ngăn chặn nền kinh tế xã hội sụp đổ và cuộc khủng hoảng nhân đạo tàn khốc xảy ra. Gói viện trợ chủ yếu dùng để tăng chi cho y tế tại Afghanistan. Theo Reuters, hạn hán liên quan đến biến đổi khí hậu hiện còn nguy hiểm hơn đại dịch Covid-19 ở Kenya. Người dân đang rất lo lắng khi thời tiết khô nóng tiếp tục hoành hành quốc gia Đông Phi. Vào cuối tháng 9 vừa qua, Ủy ban Cứu hộ Quốc tế cho biết hơn 2 triệu người Kenya đang phải đối mặt với nạn đói do thiếu nước. Xin được chuyển sang một số thông tin kinh tế. Quỹ tiền tệ quốc tế IMF mới đây đã hạ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu năm nay xuống 5%, giảm 0,1% so với dự báo trước đó, đồng thời giữ nguyên dự báo cho năm 2022 ở mức 4,9%. Theo Reuters, vừa qua, ban điều hành IMF cho biết Tổng giám đốc Kristalina Georgieva đã không thể hiện hành vi sai trái trong việc xử lý báo cáo kinh doanh 2018, bị cáo buộc là gian lận khi còn là giám đốc điều hành của World Bank từ năm 2017 đến năm 2019. Theo đó, IMF khẳng định bà sẽ tiếp tục giữ vị trí Tổng giám đốc. Mới đây, hãng hàng không Anh EasyJet cho biết lĩnh vực du lịch ở châu Âu đang hồi sinh và EasyJet đang tăng các chuyến bay từ nay đến tháng 12 sau khi ghi nhận lỗ hàng năm hơn 1 tỷ bảng trong đại dịch. Vào giai đoạn mùa thu, hãng cho biết sẽ bay 70% công suất trước đại dịch.
Vừa qua tại thủ đô Paris, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã chính thức giới thiệu kế hoạch nước Pháp 2030, khởi đầu cho kế hoạch phát triển 10 năm tới. Theo đó, ông Macron đã trình bày chi tiết về kế hoạch đầu tư 30 tỷ euro cho 10 lĩnh vực ưu tiên, chủ yếu là để hướng tới việc thúc đẩy tạo ra năng lượng xanh. Thưa quý vị, liên quan đến vụ điều tra xoay quanh cái chết của nữ blogger Petito, 22 tuổi gây chấn động nước Mỹ, theo bác sĩ pháp y Brent Blue ở hạt Teton, cho biết nạn nhân bị siết cổ gây tử vong vào khoảng 3 hay 4 tuần trước khi thi thể được phát hiện vào ngày 19 tháng 9. Trong khi đó, hôn phu Brian Laundrie, người từng xảy ra tranh cãi nảy lửa với nạn nhân trên hành trình xuyên Mỹ, đã biến mất được gần 1 tháng. Thưa quý vị, Gabby Petito cũng chính là từ khóa đáng chú ý hôm nay với hơn 1 triệu lượt tìm kiếm ở trên Google. Theo truyền thông, trước khi bị siết cổ chết, cô cùng anh Laundrie đã có chuyến hành trình qua nhiều bang nước Mỹ. Petito đều ghi lại hành trình rong ruổi này, thu hút hàng vạn người theo dõi trên mạng xã hội. Cô đăng bức ảnh cuối cùng vào ngày 25 tháng 8 trên Instagram. Cùng ngày hôm đó, cô nói chuyện lần cuối với mẹ qua điện thoại. Tuy nhiên, cô không xuất hiện khi vị hôn phu kết thúc chuyến hành trình và về nhà bố mẹ ở bang Florida vào hôm 1 tháng 9. 10 ngày sau đó, mẹ của Petito đến sở cảnh sát New York báo con gái mất tích. Ngày 23 tháng 9, một tòa án liên bang ở Wyoming phát lệnh truy nã Laundrie với cáo buộc sử dụng trái phép thẻ ngân hàng của Petito từ ngày 30 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9. Chi tiêu ít nhất 1.000 đô la Mỹ, hiện vẫn chưa có đủ căn cứ để cáo buộc người đàn ông về tội giết người. Quý vị đang theo dõi chương trình Điểm tin quốc tế. Quý vị thân mến, mặc dù tài tử người Mỹ Daniel Craig đã chia tay với vai diễn biểu tượng James Bond, nhưng chiếc siêu xe Aston Martin mà điệp viên 007 sử dụng sẽ tiếp tục một hành trình mới. Xin mời quý vị khám phá kế hoạch này của Lunas, công ty có sự đầu tư của David Beckham, trong phần giải trí cuối ngày ngay sau đây nhé. Tài tử Daniel Craig có thể chia tay với vai diễn biểu tượng James Bond, nhưng chiếc Aston Martin mà điệp viên 007 sử dụng sẽ tiếp tục một hành trình mới. Luna, công ty chuyên nâng cấp xe cổ thành ô tô điện, có sự đầu tư của David Beckham, vừa giới thiệu dự án mới nhất của mình, đó là phục chế chiếc Aston Martin DB6 thành chiếc xe chạy bằng pin. Thực chất thì chiếc DB5 mới chính là ô tô điệp viên 007 sử dụng, nhưng DB6 vẫn được xem là một thiết kế mẫu mực của ngành ô tô nước Anh kể từ khi ra đời hồi năm 1965. Theo Reuters, mức giá dành cho một chiếc Aston Martin DB6 chạy điện sẽ từ 1 triệu đô la và cộng thêm các khoản thuế. Tùy theo yêu cầu riêng từ khách hàng mà con số này có thể thay đổi. Ngoài dự án với Aston Martin DB6 vừa công bố, Luna trước đó còn được biết đến với việc chuyển đổi loạt xe cổ thành xe điện với những thương hiệu xe Anh Quốc nổi tiếng như Rolls-Royce, Bentley, Range Rover hay Jaguar. Đặc biệt là hồi tháng 6 vừa qua, Luna đã nhận được khoản đầu tư mới từ David Beckham, hiện cựu danh thủ nắm 10% cổ phần của công ty.
vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Điểm tin quốc tế hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Ngọc Mai xin chào và hẹn gặp lại quý vị vào ngày mai lúc 20 giờ trên các nền tảng của FPNC.